Thời tiết những ngày gần đây trông có vẻ đầy nắng, nhưng thực chất lại chẳng tốt chút nào. Bởi vì những đợt gió núi cứ liên tục thổi đến, khiến con người ta cảm thấy vô cùng khó chịu. Ngồi trong chiếc lều rách nát lùa gió bốn bề, chị dâu họ lấy ra một tuýp thuốc mỡ. Ở vùng hoang dã có vô số các loại muỗi, côn trùng, chuột, kiến, mà David lại thường xuyên ngồi chơi trên mặt đất. Nên thằng bé khó tránh khỏi việc bị chúng đốt. Cuộc sống tuy có phần gian nan, nhưng chị dâu họ vẫn mua một tuýp thuốc mỡ. Trước sức khỏe của những đứa trẻ, một tuýp thuốc mỡ nhỏ nhoi này chẳng thấm tháp vào đâu để mà so sánh. Nhìn những nốt mụn đỏ trên chân của David, lòng chị dâu họ thắt lại đầy xót xa. Nếu có một chút cách nào khác, thì ai lại cam lòng đưa con cái đến đây để sinh sống cơ chứ? Sau khi bôi thuốc mỡ lên từng nốt mụn đỏ trên chân thằng bé, chị dâu họ lại vén tóc của David lên. Rõ ràng, những nốt mụn vừa ngứa vừa đau này đã có dấu hiệu lan ra khắp cơ thể. Xem ra việc nhanh chóng xây dựng xong ngôi nhà đã trở thành ưu tiên hàng đầu hiện nay. Sau vài lượt bôi, những vùng có nốt mụn đã lần lượt được phủ kín thuốc mỡ. Khi được hỏi Cao An đang ở đâu, Nina cho biết nhận được thông báo của chủ nhà, Cao An đã đi hái dưa hấu từ khi trời chưa sáng. E rằng đến chiều mới về. Vừa nói, trên mặt cô ấy vừa lộ ra một nụ cười khó nhận biết. Người chồng đã có công việc ổn định, điều này tốt hơn bất cứ thứ gì. Mà vào lúc này, Amir đang loay hoay với bếp lửa. Đang ở độ tuổi cực kỳ thích khám phá, thằng bé hoàn toàn không có sức kháng cự trước một việc vừa vui vừa thú vị như thế này. Kèm theo những tiếng ùng ục, ngày càng nhiều nước sạch được tích vào trong ấm. Đã là giúp chủ nhà làm việc, thì người chồng chắc chắn là sẽ không bị thiếu nước uống. Nhưng ngay cả như vậy, Nina vẫn muốn đun một chút nước trà. Nước lạnh tuy giải khát, nhưng uống nhiều thì có thể gây đau bụng. So với việc đó, gửi đi một chút nước trà nóng hổi xem ra lại là rất cần thiết. Cùng với việc chiếc ấm chứa đầy nước sạch được bắc lên bếp, công việc chuẩn bị nước trà cũng tạm thời khép lại. Thời gian tiếp theo cứ trực tiếp giao cho độ lửa là được. Nina vừa giở chân trước, Amir đã ghé sát lại chân sau. Có thể thấy thằng bé rất thích công việc này, tin rằng chẳng bao lâu nữa, thằng bé sẽ trở thành một cao thủ nhóm lửa. Tranh thủ lúc đun nước trà, Nina lấy bộ đồ trà ra, không ngừng bận rộn. Đây là trạng thái thường thấy nhất của cô ấy, mà vào lúc này, chị dâu họ đang ở trong lều trông chừng 3 đứa trẻ. Đặc biệt là David, đứa trẻ xuất hiện dấu hiệu dị ứng, trước khi tình hình khá lên, thằng bé cần phải ở trong lều nhiều nhất có thể. Tuy nhiên, đây lại không phải là một việc dễ dàng, bởi vì David, đứa trẻ thích nhảy nhót, hoàn toàn không thể dừng lại được. Đúng như dự đoán, hơn 10 phút sau, David, đứa trẻ không thể ở lại thêm được nữa, đã bước ra khỏi lều. Nhưng e ngại uy quyền của mẹ và dì Nina, cuối cùng thằng bé đã chọn cách ngồi bệt xuống đất. Dưới sự tiếp sức của ngọn lửa lớn, nước sạch nhanh chóng xuất hiện dấu hiệu sôi sùng sục. Nhìn thấy trạng thái đã đạt như mong đợi, Nina bèn hỏi chị dâu họ có đi đến ruộng dưa của Cao An không. Nhận ra còn không ít việc nhà phải làm, chị dâu họ bèn gợi ý Nina cứ dẫn theo mấy đứa trẻ qua đó là được, chị muốn làm nốt số việc nhà còn lại. Nghĩ đến việc đưa nước trà cũng không phải là chuyện gì quá quan trọng, Nina bèn không ép buộc thêm nữa. Biết lát nữa sẽ được đến ruộng dưa tìm chú Cao An chơi đùa, David liền vội vàng lao ra khỏi lều. Chuyện quan trọng như vậy làm sao có thể thiếu thằng bé được chứ. Còn về những nốt mụn trên chân, chỉ có thể giao cho thời gian thôi. Một lát sau, Nina xách ấm nước và ấm trà đi về phía xa. Để chia sẻ áp lực với dì, Amir bèn chủ động bưng bộ đồ trà. Nhưng đúng vào lúc này, David, đứa trẻ đã chuẩn bị từ lâu, lại nằm bò trên tấm thảm. Không còn nghi ngờ gì nữa, chị dâu họ không có ý định để thằng bé chạy lung tung. Chắc là không có vấn đề gì đâu, cứ để thằng bé qua đây đi. Thấy Nina đã lên tiếng, chị dâu họ bèn đồng ý, không dám chậm trễ quá nhiều. David xỏ giày vào rồi vội vàng chạy lại đây, giống như thể nếu chậm một giây thì mẹ sẽ đổi ý vậy. Có thể thấy, chú Cao An chắc chắn chiếm một vị trí vô cùng quan trọng trong lòng thằng bé. Nếu không phải như vậy thì thằng bé sao có thể đau lòng đến thế. Sau khi chạy nhanh một lúc, David cuối cùng cũng đuổi kịp dì Nina. Hướng về phía ruộng dưa trước mặt, thằng bé bèn dứt khoát lao tới. Sau vài lượt tìm kiếm, Nina đã tìm thấy người chồng đang lao động trong ruộng dưa. Biết vợ mang nước trà đến, Cao An mừng rỡ khôn xiết. Lao động ở đây từ khi trời chưa sáng, anh đã không thể chờ đợi thêm được nữa để muốn uống một tách nước trà nóng hổi rồi. Trong lúc tiếp tục tiến về phía trước, hai anh em không kìm được mà hướng ánh mắt nhìn về phía những quả dưa hấu bên cạnh. Cảnh tượng như vậy không thường thấy, bọn trẻ tràn đầy sự hiếu kỳ đối với việc này, đến mức mỗi khi gặp quả to, David đều sẽ dừng lại vuốt ve một chút. Nhưng vuốt ve thì vuốt ve, thằng bé không dám đưa ra quá nhiều động tác vượt quá giới hạn,
Bởi vì trong lòng thằng bé rất rõ ràng, những thứ này không thuộc về bọn họ. Băng qua một cây ăn quả siêu to, Nina đi đến nơi chồng đang làm việc. Em mang đến một ít nước trà này, mau qua đây nghỉ ngơi một lát đi. Biết rồi, sắp bận rộn xong rồi đây. Hôm nay cứ luôn hái dưa hấu suốt à? Đúng vậy, từ sáng cứ hái đến tận bây giờ. Trong lúc nói chuyện, Cao An cũng đưa tay chống vào eo. Có thể thấy anh đã mệt rã rời rồi. Loại xe máy cày như thế kia hôm nay đã chất đầy mấy xe rồi. Có thể hái thêm một lát nữa là kết thúc. Số còn lại qua mấy ngày nữa mới hái tiếp. Vừa ngồi xuống đất, Cao An liền ôm David vào lòng. Sự yêu mến dành cho các cháu trai cũng ngày càng trở nên sâu đậm theo thời gian. Khi được hỏi tại sao chỉ mặc một chiếc quần đùi, David có chút ngượng ngùng cười mà không nói gì. Không phải thằng bé không muốn trả lời, mà là thằng bé cũng không hiểu nổi. Nhìn thấy chồng đầy vẻ thắc mắc như vậy, Nina liền nói ra chuyện David bị dị ứng. Chị dâu họ từ sáng sớm đã đi ra ngoài mua thuốc rồi, David chắc là bị kiến đốt. Sau khi nghe thấy những lời này của vợ, Cao An thầm hạ quyết tâm, dù thế nào đi nữa cũng phải nhanh chóng xây xong nhà mới được. Để lũ trẻ cả ngày phải chịu đựng sự quấy nhiễu của muỗi, côn trùng, chuột, kiến, đây chưa bao giờ là cảnh tượng mà anh mong muốn nhìn thấy. Sau một hồi thân mật với David, Cao An bưng tách trà lên. Duy trì trong trạng thái khát nước lâu như vậy, anh đã có chút không thể chờ đợi được nữa rồi. Vừa uống trà, Cao An vừa kể cho Nina một tin tốt. Người hàng xóm bên cạnh chính là chủ đại lý của ruộng dưa này, sau khi biết khó khăn của chúng ta, ông ấy bèn quyết định tặng chúng ta một xe cát đất, chắc là sẽ sớm giao đến thôi. Nhìn thấy nước trà còn rất nhiều, Nina bèn gợi ý chồng gọi người đàn ông đó qua đây. Bày tỏ sự cảm ơn đối với việc tặng cát đất chỉ là một mặt, điều quan trọng hơn là người đàn ông đó cũng từng giúp đỡ Nina. Sau khi nghe thấy tiếng gọi của Cao An, người đàn ông bận rộn xong việc trong tay liền bước lại đây. Dù sao dỗi dãi thì cũng là dỗi dãi, uống một ngụm nước trà thì có gì mà không vui chứ. Trong lúc chờ người đàn ông vội vã đến, điện thoại của Cao An vang lên, hầu như tiếng chuông còn chưa dứt anh đã trực tiếp tắt máy. Trong chốc lát đã vang lên 2-3 lần, Nina không khỏi nảy sinh nghi ngờ trong lòng, tại sao không nghe điện thoại chứ? Đối với câu hỏi của vợ, Cao An tùy tiện tìm một lý do bèn lấp liếm cho qua chuyện. Ngay khi cô ấy chuẩn bị hỏi vặn lại, người đàn ông đã vội vã đi tới, không có cách nào khác, chỉ đành đợi sau này mới hỏi vậy. Sau khi chào hỏi một cách lịch sự, người đàn ông liền ngồi xuống đất dưới lời mời của Cao An. Nơi này không bằng ở nhà, cái gì có thể tạm bợ được thì đương nhiên là cố gắng tạm bợ. Nhận lấy nước trà từ tay vợ, Cao An đặt nó xuống trước mặt người đàn ông. Lịch sự là trên hết, đây chính là đạo đón tiếp khách mà anh duy trì từ lâu. Trước sự hiếu khách nhiệt tình, người đàn ông bưng tách trà lên, phớt lờ sự tiếp đãi của người khác là một hành vi rất bất lịch sự. Người thường đi đây đi đó như ông ấy làm sao lại không biết cơ chứ. Đúng vào lúc này, điện thoại của Cao An lại vang lên. Giống như lúc nãy, anh liếc nhìn màn hình một cái rồi bèn dập máy. Không còn nghi ngờ gì nữa, anh không muốn nghe cuộc điện thoại này. Để che giấu sự bất an trong lòng, Cao An chuyển chủ đề sang chú chó bên cạnh. Đây chính là một trong những thú cưng được nhiều người yêu thích, chủ đề đương nhiên lập tức được mở ra. Cứ như vậy, kèm theo tiếng Anh một câu tôi một câu, cục diện hơi ngượng ngùng nhanh chóng biến mất không thấy tăm hơi, thay vào đó là sự thư thái và vui vẻ khiến người ta cảm thấy vô cùng dễ chịu. Đúng vào lúc này, tiếng chuông êm tai lại một lần nữa truyền vào tai mọi người. Hết lần này đến lần khác dập điện thoại của người khác, Nina thực sự là không thể nhịn nổi nữa rồi. Khi được hỏi tại sao cứ luôn không nghe điện thoại, Cao An mới nói ra nguyên do. Người gọi điện thoại chính là chủ nợ đó, ông ấy giục anh trả tiền, nhưng thời gian đã hẹn vẫn chưa đến, hơn nữa bây giờ anh hoàn toàn không có tiền. Anh đã nói rõ tình hình cụ thể cho ông ấy biết rồi. Nhưng ông ấy cứ liên tục gọi điện thoại, không có cách nào khác anh chỉ đành chọn cách dập máy. Sau khi nghe thấy những lời này của Cao An, người đàn ông tuy cảm thấy đồng cảm nhưng lại hoàn toàn không có cách nào. Ông ấy và Cao An chẳng qua cũng chỉ mới gặp mặt vài lần mà thôi. Chuyện loại này vẫn là cố gắng ít xen vào thì hơn, dù sao thì mỗi nhà đều có cuốn kinh khó đọc riêng, tình hình của ông ấy cũng không hoàn hảo như trong tưởng tượng. Cứ như vậy sau khi nghỉ ngơi một khoảng thời gian, Cao An, người đã khôi phục lại trạng thái, tiếp tục lao vào trong công việc. Xem xét thấy dưa hấu ở nơi này còn chưa chín hoàn toàn. Người đàn ông liền chỉ định cho anh một nhiệm vụ nhổ cỏ. Dù sao bất kể làm cái gì thì cũng là làm việc, cho nên Cao An không phản bác quá nhiều. Biết công việc hái dưa hấu biến thành nhổ cỏ, Mia mừng rỡ khôn xiết, những cái khác không dám nói nhưng giúp chú nhổ chốt cỏ dại thì vẫn không thành vấn đề. Nhìn các cháu trai cứ khăng khăng muốn giúp mình làm việc, Cao An vui buồn lẫn lộn. Vui là vì sự yêu thương nhiều ngày qua không uổng phí,
Buồn là vì lũ trẻ mắt cao tay thấp, vạn nhất nhổ mất dây dưa thì điều đó lại không tốt rồi. Mau cùng dì về đi thôi, chỗ còn lại cứ để chú làm là được. Tuy nhiên, bất kể Cao An xua đuổi thế nào, hai anh em cứ bất đồng. So với nơi ở không có cái gì, nơi này đầy dãy dưa hấu, cũng chẳng biết là vui chơi hơn bao nhiêu, đến mức bọn trẻ vui vẻ ở trong đó. Chậm chạp đều không tự nguyện rời đi, hiểu được ý đồ của chồng, Nina liền lập tức phát ra tín hiệu về nhà đối với hai đứa cháu trai. Đừng nói, xem ra còn khá nhạy, Amir và David nhanh chóng bước ra khỏi ruộng dưa. Không nén nổi suy nghĩ trong lòng, Nina nói ra quan điểm của mình với chồng. Anh bảo người bạn của anh ấy, để ông ấy cho thư thả thêm mấy ngày, đừng luôn không nghe điện thoại như thế. Nói rồi nhưng cái đó không có tác dụng, ông ấy bây giờ chỉ muốn trả tiền thôi. Nina nói điều gì đó, nhưng lại không biết phải bắt đầu nói từ đâu. Xem ra ngoài việc đi một bước tính một bước, bọn họ đã không còn lựa chọn nào khác. Nhìn thấy Nina sắp sửa rời đi, người đàn ông liền thuận tay hái một quả dưa hấu. Khoan hãy đi đã, quả dưa hấu này tặng cho mọi người ăn này. Cứ dễ dàng để Nina và lũ trẻ rời đi tay không như thế, ông ấy còn chưa làm được. Sau khi cảm ơn lòng tốt của người đàn ông, Nina bèn dẫn theo hai đứa cháu trai đi về hướng nhà. Còn không về, e rằng chị dâu họ nên sốt ruột chờ đợi rồi. Dù nói là tự dưng nhận được một quả dưa hấu lớn, nhưng trong lòng cô ấy lại trống rỗng. Còn về nguyên nhân, tự nhiên vẫn là vì những khoản nợ không có khả năng chi trả kia, khi nào mới có thể sống cuộc sống như mong đợi, cô ấy vẫn chưa có câu trả lời. Sau khi tiếp tục tiến về phía trước vài trăm mét, hai người đã về đến nhà. Cùng với việc Amir đặt quả dưa hấu xuống đất, cô bé cũng đưa tay về phía mẹ. Rõ ràng, con bé đã có chút không thể chờ đợi thêm được nữa rồi. Không có quá nhiều sự chậm trễ, Amir liền lao sang một bên, giống như em gái, thằng bé đối với việc này tương tự không có bất kỳ sức kháng cự nào. Còn về David thì càng miễn bàn tới, còn chưa đợi anh trai mang công cụ đến, thằng bé đã ghé sát lại trước mặt. Chẳng mấy chốc Amir mang khay và dao gọt trái cây đến. Xem xét thấy gió núi vẫn đang thổi không ngừng, Nina bèn muốn rời địa điểm cắt dưa lên trên tấm thảm. Sau khi hiểu được ý đồ của dì, ba anh em lập tức đưa ra sự hưởng ứng. Từ trong ánh mắt tràn đầy sự mong đợi của bọn trẻ, không khó để phán đoán ra cảnh tượng như vậy chắc chắn là không thường có. Dưới sự trợ giúp của con dao gọt trái cây, quả dưa hấu khổng lồ ngay lập tức biến thành một chia làm hai. Nhìn phần ruột dưa đỏ tươi, các anh em không chỉ ứa nước miếng, thứ thơm ngon như thế này thực sự quá đỗi cám dỗ rồi. Theo thông lệ quốc tế, Nina cắt cho cô bé một miếng trước. Muốn gia đình ăn uống yên ổn, phải vượt qua cửa ải của cô bé trước. Đây là kinh nghiệm cô ấy đúc kết được qua nhiều ngày liên tiếp. Thao tác tương tự lặp đi lặp lại vài lần sau đó, ba anh em lần lượt nhận được dưa hấu ngọt lịm, mọng nước. So với các loại trái cây khác, dưa hấu có hương vị độc đáo cũng chẳng biết là ngon hơn gấp bao nhiêu lần, đến mức bọn trẻ bận rộn nuốt từng miếng lớn hoàn toàn không thể dừng lại được. Nhìn lũ trẻ đang ăn uống một cách ngon lành, Nina không khỏi bùi ngùi xúc động. Nếu cuộc sống lúc nào cũng có thể tốt đẹp như bây giờ, thì điều đó sẽ tốt biết bao. Mặc dù cảm giác khô môi khát họng đang lan rộng khắp cơ thể, nhưng Nina lại không đi hạ dao nữa. Người chồng còn đang đội cái nắng gay gắt lao động, cô ấy làm sao nỡ lòng nào độc chiếm loại vị ngon này cơ chứ. Hơn nửa tiếng sau, Cao An hoàn thành công việc đã về đến nhà. Cát đất vẫn chưa được giao qua đây à? Hiện tại vẫn chưa có. Nghĩ đến việc người đàn ông vừa là chủ nhà vừa là hàng xóm không phải là người nói lời không giữ lời, Cao An bèn không hỏi han quá nhiều, dù sao bản thân lại không bỏ tiền ra, đợi thêm một lát thì có thể tính là cái gì chứ. Khi được hỏi công việc liệu có phải đã kết thúc rồi hay không, Cao An cho biết của ngày hôm nay đã kết thúc rồi, nhưng 2 ngày mai và ngày kia anh đều phải dậy sớm, bởi vì công việc ruộng dưa cần làm còn rất nhiều, thậm chí một tuần lễ cũng không dừng lại. Sau khi nghe thấy những lời này của chồng, trong lòng Nina dễ chịu hơn rất nhiều, bởi vì chỉ có không ngừng làm việc, bọn họ mới có thể trả hết nợ nần nhanh hơn. Tán gẫu một hồi, chị dâu họ bưng những miếng dưa hấu mà lũ trẻ ăn thừa ra đây. Cho dù vừa rồi đã ăn không ít, nhưng cô bé vẫn tích góp đủ khao khát nhiệt tình, hiếm khi được ăn dưa hấu một lần, bất kỳ hình thức bỏ lỡ nào cũng không được cho phép. Giống như Nina, Cao An tương tự áp dụng phương thức phân chia từ nhỏ đến lớn. Đặt lũ trẻ lên vị trí hàng đầu, đây là thái độ làm việc mà bọn họ duy trì từ lâu. Qua vài lượt phân chia, mọi người lần lượt cầm dưa hấu trong tay. Cùng với việc dưa hấu nhiều nước vị ngọt lần lượt được nhét vào trong miệng, cái nóng bức và sự mệt mỏi ngay lập tức biến mất không thấy tăm hơi. Cảm giác này thực sự là tuyệt vời không thể tả bằng lời. Ngay trong lúc Cao An cảm thán cuộc sống tốt đẹp như thế này,
một bóng người xuất hiện ở phía xa ngay lập tức khiến anh trở nên căng thẳng. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Nếu không nhìn lầm thì người đó chính là chủ nợ, ông ấy tìm tới tận cửa rồi. Điều lo lắng rốt cuộc đã xảy ra, Cao An thiếu tự tin biến nên hoảng loạn khôn cùng. Anh cố tìm một nơi để trốn đi, nhưng khu vực này hoàn toàn không có vật che chắn, hơn nữa người đàn ông đã phát hiện ra anh rồi. Xem ra ngoài việc đối diện trực tiếp, anh cũng không còn lựa chọn nào khác. Em lánh đi trước dắt theo lũ trẻ về lều, cục diện lát nữa có thể sẽ mất kiểm soát. Không phải nói Nina đã chuẩn bị sẵn sàng để nghênh chiến, chỉ là cô ấy tin tưởng vững chắc vào một điểm, đó chính là kẻ thiện thì không đến, người đến thì không thiện. Nhìn người bạn có khuôn mặt đầy sát khí, trên mặt Cao An viết đầy sự ngượng ngùng. Chuyện phát triển đến nước này tuyệt đối không phải là bản ý của anh. Sau khi chào hỏi mang tính biểu tượng, người đàn ông bèn đi thẳng vào vấn đề hỏi Cao An tại sao không hoàn trả nợ nần. Tôi bị kẹt rồi, tôi bây giờ đang cần gấp số tiền đó, tại sao anh không thể trả lại cho tôi chứ? Ban đầu đều đã thương lượng tốt cả rồi, 1 tháng hoàn trả tiền gốc, tại sao không nghe điện thoại của tôi? Anh như thế này thì tính là thái độ gì hả? Nina muốn nói đỡ cho chồng, nhưng lại phải nhận sự phớt lờ. Kể từ giờ phút này, người đàn ông chỉ có một mục đích, đó chính là nhanh chóng bắt Cao An trả tiền. Đúng là một xu cũng làm khó đấng anh hùng, huống chi đây còn là mấy trăm triệu rồi, do đó hai bên từ đầu đến cuối đều không đàm phán thành công. Tôi xem anh là bạn, cho nên không thu tiền lãi của anh nên mau chóng đưa tiền cho tôi. Làm gì mà nói lớn tiếng như vậy chứ, đều làm lũ trẻ sợ hãi rồi. Cô nói chuyện với người từng giúp đỡ cô như thế nào hả? Tôi hy vọng anh không lớn tiếng như vậy. Nhìn thấy người đàn ông hoàn toàn không đặt Nina vào trong mắt, Cao An quả đoán chắn ở phía trước. Anh cố bắt người đàn ông nhỏ tiếng một chút, nhưng lại phải nhận sự từ chối. Nói chuyện thì nói chuyện, làm gì mà cứ nhất thiết phải lớn tiếng như vậy chứ? Làm lũ trẻ sợ hãi rồi, tôi từ trước đến nay đều như vậy đấy, lúc đó nói là 1 tháng hoàn trả, bây giờ mới qua có 1 tuần lễ, anh bắt tôi đi đâu kiếm tiền cho anh hả? Tôi xem anh là bạn, anh xem tôi là cái gì? Bớt nói nhảm đi, mau chóng trả tiền, đã nói rõ là 1 tháng, anh không thể nói lời không giữ lời. Ở đây không có phần cô lên tiếng, đừng dùng loại ngữ khí này nói chuyện với vợ tôi, tiền tôi sẽ trả cho anh, nhưng khuyên anh đừng ngạo mạn như thế. Bị Cao An nói như vậy, người đàn ông hoàn toàn giận dữ rồi. Với tư cách là chủ nợ, ông ấy làm sao có thể chịu đựng được sự lớn tiếng này. Sau khi tranh cãi vài lượt, người đàn ông cuối cùng đã đưa ra tư thế chiến đấu. Trận đại chiến chạm vào là nổ ngay, hai bên ngay lập tức bèn lao vào ẩu đả cùng nhau.